Chào mừng các bạn đã quay trở lại với điểm tin tuần cùng với Cá Coi. Tin đầu tiên là về Boba Network. Boba Network thì đã huy động được 45 triệu USD vào vòng gọi vốn Series A định giá 1,5 tỷ USD. Boba Network là một hệ thống để cải thiện năng lượng giao dịch của Ethereum. Các nhà đầu tư vào Boba Network bao gồm các gã khổng lồ sàn giao dịch tiền mã hóa như Huobi, Crypto.com và Bitmax. Ngoài ra còn có các quỹ đầu tư tiền điện tử thành công như là Hypersphere, Infinite Capital, Gap Capital, LD Capital và rất nhiều các nhà đầu tư đáng chú ý khác, có thể nhắc đến Paris Hilton. Để nói về công nghệ thì Boba Network được mô tả như là Layer 2, thế hệ tiếp theo trên Ethereum nhằm giải quyết nhiều điểm khó khăn của Ethereum, đồng thời cải thiện khả năng hợp đồng thông minh của Ether. Nhà sáng lập của Boba Network, Alan Chiu cho biết, đa phần thì mọi nỗ lực nhằm cải thiện Ethereum đều tập trung vào việc làm cho ETH trở nên nhanh hơn và rẻ hơn. Nhưng chúng tôi muốn tập trung vào một khía cạnh, bổ sung khả năng mở rộng đã bị bỏ qua, và đó là những hạn chế về tính toán của Ether. Hybrid Compute sẽ mở rộng quy mô phát triển Web 3, cho phép các nhà xây dựng cung cấp các sản phẩm sáng tạo với chức năng cao hơn. Vào ngày 5 tháng 4 thì có thông tin là Lightning Labs huy động 70 triệu USD trong nỗ lực đưa stablecoin đến mạng Bitcoin. Elizabeth Stark, đồng sáng lập và giám đốc điều hành của Lightning Labs, đã công bố về Taro như công nghệ đưa stablecoin đến blockchain Bitcoin. Đồng thời thông báo đã huy động được 70 triệu USD trong vòng tài trợ Series B do Valor Equity dẫn đầu. Với sự tham gia của nhà quản lý tài sản toàn cầu Bailey Gifford, Taro là viết tắt của Taproot Asset Representation Overlay, là một giao thức mã nguồn mở cung cấp bởi Lightning Network. Taro không phải là stablecoin hay thuật toán, chỉ đơn giản là cơ sở hạ tầng cho phép di chuyển tài sản. Nó đại diện cho những gì có thể trở nên khả thi khi Taproot được đưa vào hoạt động. Về kỹ thuật, mục đích của Taro là giúp luân chuyển tài sản và stablecoin với phí thấp vào Bitcoin Lightning Network. Taro đã cải thiện chức năng của Bitcoin nhờ nâng cấp Taproot, chữ ký Schnorr, TypeScript và Abstract Syntax Trees. Lightning Labs đã phát hành các đặc điểm kỹ thuật của Taro, đề xuất cải tiến Bitcoin để nhận được nhiều phản hồi hơn từ phía developer. Sau đây là các nhà đầu tư tham gia vào vòng gọi vốn: Valor Equity, Bailey Gifford, Oncrest Capital, Kingsway, More Strategic Ventures. Thì với 70 triệu USD, và Stark cho biết số tiền này sẽ sử dụng nhằm mục đích nâng tính năng để tăng tính linh hoạt cho đường băng của Lightning Labs. Vào ngày 5 tháng 4 thì có một thông tin khác, đấy là một nhà sưu tập NFT vừa bị lừa mất một con bored ape số 1584 và hai con mutant ape 13168 và số 13169. Diễn biến nạn nhân S27 tham gia giao dịch với một kẻ lừa đảo thông qua dịch vụ của bên thứ ba trên SwapKiwi. Đấy là một nền tảng cho phép hoán đổi NFT trực tiếp giữa các nhà sưu tập với nhau với phí gas rất là rẻ. Thì kẻ lừa đảo scammer đã làm giả hình ảnh của con bored ape thật, chỉnh sửa checkmark, tải lên OpenSea và thực hiện giao dịch đổi lấy NFT xịn. Sau khi trao đổi thì S27 nhận bức ảnh vô giá trị, trong khi kẻ lừa đảo đã lấy đi các NFT tổng trị giá lên đến 570.000 USD rồi bán tháo với giá thấp hơn giá sàn. Hiện tại thì SwapKiwi công bố sẽ làm việc trên nền tảng để ngăn chặn những sự cố tương tự. Đây cũng là lời nhắc nhở cho những nhà sưu tập NFT khi tham gia Web 3 cần chú ý về việc bảo mật, đặc biệt là khi bạn sở hữu một NFT có giá trị rất là lớn. Vào ngày 31 tháng 3 thì chúng ta có thông tin là Binance sẽ trở thành partner với lại giải Grammy qua việc mở rộng quy mô Web 3. Binance trở thành đối tác trao đổi tiền điện tử đầu tiên hợp tác với lại giải này. Được biết là Binance sẽ mang các giải pháp Web 3 tới cộng đồng âm nhạc để phát triển các phương pháp kiếm tiền, trải nghiệm cho người yêu âm nhạc. Tuy nhiên sẽ không liên quan đến NFT. Đây là thỏa thuận thứ hai của học viện liên quan đến tiền điện tử. Vào tháng 11 thì học viện đã partner với lại nền tảng OneOf để phát hành NFT trên blockchain Tezos. Vào ngày 6 tháng 4 thì có thông tin Meta, Facebook có thể sẽ có đồng tiền mã hóa riêng cùng dịch vụ cho vay trên các ứng dụng gồm có Facebook, WhatsApp, Instagram, Messenger. Còn các token tiền điện tử đóng vai trò như nguồn thu thay thế khi Facebook và Instagram không còn được quan tâm nhiều như trước nữa.
Động thái cụ thể thì Meta được cho là đang xem xét tạo social token như các phần thưởng tương tác cùng với Creator Coin, coin cho nhà sáng tạo, cho các influencer. Thì các token sẽ được kiểm soát và tập trung để dùng trong ứng dụng giống như là một token ở trong game. Theo báo cáo thì Meta có kế hoạch khởi động chương trình thử nghiệm NFT sớm nhất là vào tháng 5 2022. David Marcus, người đồng sáng tạo ra token Diem do Facebook hậu thuẫn, cho biết rằng vào tháng 8 thì công ty sẽ chắc chắn xem xét cách để tham gia vào thị trường NFT. Thông tin được biết từ rất là lâu rồi thì vào tháng 10 năm 2021 thì Facebook đã đổi tên thành Meta. Tin tức tiếp theo vào ngày 7 tháng 4 thì dân trader Dogecoin và Solana phải chịu một khoản lỗ khổng lồ hơn 400 triệu USD. Số liệu ngày 6 tháng 4 thì khoản lỗ thanh lý cao thứ 3 trong năm. Các trader đã mất hơn 400 triệu USD khi hầu hết các loại tiền điện tử đều giảm. Sau các bình luận từ Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ, cả Doge và Sol đều nằm trong top các mã tăng giá trong tuần qua do tin đồn Elon Musk được bổ nhiệm vào hội đồng quản trị của Twitter và phương pháp kiếm tiền độc đáo của StepN, Move to Earn. Tuy nhiên, các hợp đồng tương lai future của Sol và Doge lỗ thanh lý tổng hợp 40 triệu USD, tổng hợp tương lai của Bitcoin lỗ 92 triệu USD. Một tin tức khác cùng ngày, chi nhánh Binance ở Mỹ, Binance.us đạt mức định giá 4,5 tỷ USD trong vòng tài trợ hạt giống 200 triệu USD. Nhà đầu tư thì gồm có Foundation Capital, Van Eck, Circle Ventures, RRE Ventures. Ngoài ra còn có Gold House và Gengels. Khoản tài trợ thì đánh dấu một cột mốc quan trọng đối với công ty khi nó trao quyền cho tất cả mọi người trong việc tối đa hóa công dụng của tiền, đồng thời xác thực sức mạnh kinh doanh và triển vọng tăng trưởng dài hạn của Binance. Cùng ngày 7 tháng 4 thì HSBC lên kế hoạch lập quỹ về Metaverse cho khách hàng châu Á và đầu tư vào các công ty xây dựng cơ sở hạ tầng trải nghiệm Metaverse. Thông báo này được tuyên bố sau chưa đầy một tháng khi HSBC mua bất động sản ảo ở trên The Sandbox. Vào ngày 6 tháng 4, Tổng thống El Salvador hủy kèo tham gia vào hội nghị Bitcoin 2222 ở Miami do những tình huống không lường trước được ở quốc gia và phải đảm bảo nhiệm vụ của Tổng thống. Tình hình bạo lực băng đảng leo thang ở El Salvador một cách đột biến, khiến chính phủ phải ban bố tình trạng khẩn cấp vào ngày 27 tháng 3. Việc hủy kèo vào phút chót rất là bất ngờ bởi Tổng thống là diễn giả được mong chờ nhất tại hội nghị này sau khi tiết lộ kế hoạch đấu thầu hợp pháp Bitcoin tại El Salvador ở hội nghị trước. Vào ngày 7 tháng 4 thì Threads tích hợp Spotify, hợp tác cùng NCR và Black Hole hỗ trợ người dùng thanh toán Bitcoin qua Lightning Network. Threads là nền tảng thanh toán digital xây dựng ở trên Lightning Network công bố, tích hợp với sàn thương mại điện tử Spotify. Giờ đây thì người bán có thể nhanh chóng nhận thanh toán bằng USD sau khi khách hàng thanh toán bằng Bitcoin. Thông tin tiếp theo là NIA tăng 350 triệu USD trong vòng tài trợ do Tiger Global dẫn đầu. Thông báo này được đưa ra chỉ sau 3 tháng từ ngày công ty huy động được 150 triệu từ quỹ Three Arrows Capital dẫn đầu với sự tham gia của Republic Capital, Hash, FTX Ventures, Dragonfly Capital, vân vân. NIA cho biết họ sẽ dùng quỹ này để tăng số lượng trung tâm khu vực tại các trung tâm cộng đồng quan trọng trên toàn cầu. Howard Schultz, giám đốc điều hành tạm thời của Starbucks, trong một cuộc họp ở tòa thị chính báo cáo rằng Starbucks sẽ bước vào thị trường kinh doanh NFT vào cuối năm nay. Schultz phát biểu khi nhìn vào các công ty thương hiệu, người nổi tiếng hay influencer, những người đang cố gắng tạo ra nền tảng kinh doanh NFT, tôi chưa thấy ai có một kho tàng từ các collectibles tới toàn bộ di sản như là Starbucks. Thông tin cuối cùng vào ngày 8 tháng 4, Thủ tướng Nga công bố người dân đang nắm giữ lên đến 130 tỷ USD tiền mã hóa và euro đang ngăn chặn việc cung cấp các dịch vụ crypto giải trí cao cho Nga. Trong buổi trình bày báo cáo thường niên của chính phủ Nga diễn ra vào ngày 7 tháng 4, Thủ tướng cho biết người Nga hiện tại đang sở hữu tổng cộng hơn 10 tỷ rúp, tương đương với 130 tỷ USD tiền mã hóa. Trong đó phổ biến nhất là Bitcoin. Ước tính mới nhất về khối lượng tiền mã hóa của Nga được Thủ tướng trích dẫn khá gần với lượng vàng của đất nước.
được báo cáo lên tới 140 tỷ USD vào cuối tháng 3 năm 2022. Theo thống kê của Nhà Trắng, kho vàng của Nga chiếm đến 20% tổng tài sản dự trữ tổng thể của cả nước. Thực tế cho thấy, mặc dù người Nga ngày càng đầu tư vào crypto, nhưng chính phủ Nga vẫn còn chậm chạp trong quá trình áp dụng các quy tắc rõ ràng để điều chỉnh thị trường đang phát triển. Vào ngày 8 tháng 4 này, thì Hội đồng Liên minh châu Âu đã chấp thuận việc cấm người Nga truy cập vào các dịch vụ tiền điện tử giải trí cao như một động thái trừng phạt liên quan tới cuộc tấn công vào Ukraine. Điều này ngăn chặn rủi ro những người giàu tại Nga sử dụng tiền crypto để lách lịch trừng phạt. Trong các lệnh cấm khác còn nhắm vào than, xi măng, cao su, rượu vodka và các hợp đồng mua sắm tại euro. Bản tin tuần qua đã kết thúc tại đây. Hy vọng Cá Coi đã mang lại nhiều thông tin bổ ích dành cho các bạn. Nhớ like, subscribe kênh của Cá và bật chuông thông báo nhé. Bye bye!